FPT là 9351 2012. Thì các bạn tải về 9351 đây series 9352 thì các bạn có thể xem đó có cái bài thiết bị có được bài là cái thông số về thiết bị ví dụ như là có một cái ô này chiều dài số này bao nhiêu sao bố là bao nhiêu đó thì các bạn tất cả ở đây nội FPT ở đây là đều làm cái chương trình hết do nó có sai số nữa thì các bạn về cái công này đó nó chính xác để mà các bạn làm về cái có quan trọng. Cái này là pen mình quay ở đây, cái máy này là máy ít đây gạch đây nè đây cái này do